về hoa lá xanh tươi, nhà mới dựng vững tâm vui. Tiên định cùng bè bạn thân, tân gia tiếng cười vang sân. Sân là sáng đèn lung linh, ngôi nhà tỏa nắng bình yên. Bạn lúa đón chào mùa xuân, đất lành nở hoa ngát hương. Tân gia tân lộc tân tài, bạn bè chia sẻ niềm vui. Một ngày hạnh phúc đong đầy, cùng nhau hát ca ngày mai. Xuân về bên thềm nắng mai, gia đình sum họp đông vui. Ngôi nhà mới sáng lung linh, hy vọng tương lai sáng ngời. Hàng xóm đến thăm chúc may, lời chúc mọi thứ thật hay. Mừng nhà thêm bức tranh tươi, thắm nồng tình quê hương ơi. Tân gia tân lộc tân tài, bạn bè chia sẻ niềm vui. Một ngày hạnh phúc đong đầy, cùng nhau hát ca ngày mai. Xuân về bên thềm nắng mai, gia đình sum họp đông vui. Ngôi nhà mới sáng lung lung linh, hy vọng tương lai rạng ngời. Hàng xóm đến thăm chúc may, lời chúc mọi thứ thật hay. Mừng nhà thêm bức tranh tươi, thắm nồng tình quê hương ơi ơi. Nhà mới rực rỡ trong nắng mai, ông bà đinh tiến cạn chén say. Bạn bè đến chia vui ngất ngây, cùng nhau hát hò không dừng tay. Niềm vui tràn ngập khắp căn nhà, chúc cho tân gia mới thăng hoa. Yêu dấu ấy sẽ giữ lâu dài, tương lai tươi đẹp vươn lên cao. Tân lộc tân tài đến nhà, bao nhiêu hạnh phúc gọi ca. Ông đừng bà tiến rộn ràng, cùng nhau niềm vui thăng hoa. Ngày người tụ họp đông đủ vui, chuyện trò hàn huyên chẳng ngừng nghỉ. Trái tim đong đầy ấm áp tình, nhớ mãi hôm nay mãi vẹn nguyên. Ngày nay lung linh sắc màu, niềm vui khắp nơi reo vang. Chắp đôi tay chúc phúc cho ngày mai luôn nhiều nắng vàng. Tân lộc tân tài đến nhà, bao nhiêu hạnh phúc gọi ca. Ông đình bà tiến rộn ràng, cùng nhau niềm vui thăng hoa. Ngày này lung linh sắc màu, niềm vui khắp nơi reo vang. Chắp đôi tay chúc phúc cho
ngày mai luôn nhiều nắng vàng. Tân ai đến nhà, bao nhiêu hạnh phúc gọi ca. Cùng mình là tiếng rộn ràng, cùng nhau niềm vui thăng hoa.
phần gia đại khách của đại gia đình cô chú Tiến Định. Với lời nói đầu tiên thì cho các thành tâm cũng như chị Minh Thích xin được gửi tới toàn thể quý vị chị lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và một lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Kính thưa toàn thể những tâm mê, có đúng là nhà là nơi bắt đầu của một tình yêu và cũng là nơi tình yêu không bao giờ kết thúc với đời quý vị. Và trong mỗi con người chúng ta thì ai cũng ước mơ cho mình những cái điều tuyệt vời nhất, ước mơ cho mình những cái cuộc sống vui tươi hạnh phúc nhất. Và trải qua những năm tháng thực công cũng như trải qua những năm tháng gian lao vất vả thì gia đình chúng tôi đã dựng được một ngôi nhà mới cực kỳ khang trang. Và ngày hôm nay đây chúng tôi đã chọn được ngày lành tháng tốt để tổ chức một đêm tân gia đại khách của đại gia đình Yến Quốc. Và ban tổ chức tôi cũng rất là vui mừng khi được nhìn thấy đông đủ của toàn thể quý vị. Hôm nay đã không còn ngày đường xa tôi kết thúc thời gian vang ngọc quý báu của mình cùng nhau trở về đây với những tình cảm thân thương yêu quý đến đại gia đình chúng tôi. Một lần nữa xin được thay mặt cho cô chú Tiến Định xin được chân thành cảm ơn quý vị rất là nhiều. Và đến giờ phút này thì ban tổ chức tôi cũng để quý vị chúng ta đợi chờ thêm giây phút nào nữa xin được trân trọng kính mời đại gia đình cô chú Tiến Định chúng ta sẽ bước khoác tay nhau bước chân lên sân khấu để cùng nhau diện kiến với toàn thể quý vị. Xin được trân trọng kính mời ạ. Trước tiên này con người Việt Nam trong cả lệnh các bác đầy căm lên sự cùng của liên long tả và đóng tập thực hiện thương năng làm chậm để cảm ơn của liên long tả cùng ba sân khấu đó là cái ta phần này là nhá vợ con rồi em con em con tôi với trong tờ là phần liên long tả sân nhớ tên là nó con em được không con cũng như xin được trân trọng kính mời tất cả những thành viên trong gia đình, thành viên yêu quý trong gia đình chúng ta lên sân khấu để cùng nhau diện kiến với toàn thể quý vị cùng cô chú trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Xin được trân trọng kính mời ạ. thì đồ nhiên được người cánh ba đồ trai thực cái sân khấu vậy là thầy ta tôi ai em con mẹ đi con mà các bạn của người này em và tôi với quý bác cả đơn lừa và có vợ với bác sản nó tùng mà người không hết mà làm sủng với lúc bản đi lấy tới lăng phải trở con. Vâng, kính thưa toàn thể quý thân mến, phải hiện diện sân khấu ngay lúc này đây đã toàn thể đại gia đình hạnh phúc cô chú Tiến Định phải không ạ? Và lời chào từ cao hơn mông cố thì cho phép toàn thể đại gia đình chúng tôi xin gửi tới toàn thể các anh chị lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và một lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Xin cảm ơn quý vị rất là nhiều và kính thưa toàn thể quý thân mến, và điểm mở đầu cho buổi lễ tân gia đại khách của đại gia đình cô chú Tiến Định thì cho phép và ban tổ chức tôi xin nói những cái lời cảm ơn. Đầu tiên ban tổ chức tôi xin được chân thành cảm ơn một năm vừa qua, năm 2024 đúng không ạ? Một năm cũng rất là nhiều cái khó khăn và thử thách, nhưng chỉ những cái khó khăn và thử thách đấy đã cho đại gia đình chúng tôi cái động lực để xây dựng lên một cái ngôi nhà mới, hoàn thiện được ước mơ của mình. Và ban tổ chức chúng tôi cũng không quên cảm ơn các anh thợ sơn, các anh thợ xây, các anh thợ khung cửa cũng đã mất thời gian quý báu của mình với cái công sức của mình để tạo dựng lên một cái ngôi nhà mới đầy xinh tươi như ngày hôm nay ạ. Và đặc biệt hơn nữa, ban tổ chức tôi cũng xin được chân thành cảm ơn những người nhà, người thân, anh chị em trong gia đình đã mất chút công sức của mình để tạo dựng cho chúng tôi một cái ngôi nhà mới khang trang như ngày hôm nay. Đặc biệt đã giúp gia đình chúng tôi trong hoàn thành bữa tiệc ngày hôm nay. Một nữa xin được chân thành cảm ơn. Và ban tổ chức chúng tôi cũng xin được chân thành cảm ơn, đặc biệt chân thành cảm ơn sự hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị, cũng chính là món quà to lớn mà gia đình chúng tôi đã nhận được ngày hôm nay. Một lần nữa ban tổ chức chúng tôi cũng xin được thay mặt cho cô chú xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị. Chúng ta không quản ngại đường xa là tôi mất chút thời gian vàng ngọc quý báu của mình cùng nhau trở về đây chúc mừng cho ngôi nhà mới của đại gia đình chúng tôi. Gia đình chúng tôi thì cũng không có gì hơn, xin được gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới toàn thể quý vị. Chúc toàn thể quý vị chúng ta luôn sức khỏe, may mắn, hạnh phúc, bước sang một năm 2025 nhiều niềm vui hơn nữa, hạnh phúc, an khang và thịnh vượng. Và với những khoảnh khắc thiêng liêng, cao quý và tràn ngập niềm vui này, ban tổ chức tôi cũng để quý vị chúng ta đợi chờ thêm giây phút nào nữa. Ban tổ chức tôi xin được trịnh trọng tuyên bố buổi lễ tân gia đại khách của đại gia đình cô chú Tiến Định chính thức được bắt đầu ạ. Và toàn thể quý vị chúng ta sẽ vang lên những tràng với thật lớn đúng không ạ? Trong những chương trình học sửa gia đình sẽ mãi yên vào về mình học hồ lân ngu sân bóng của biết long tả nơi đó học hồ lân cơ bóng con của biết tích đến địch và có ni hơn mãi đẳng trần ni trường khẩu kỳ thất chú tăng tại cần năng hô bảy mi tăng mơ hương bảy mi tăng bóng con sẽ mãi trên vào về mình phổ nên long tả có gì để tới lăng ngắm trời co trong mà vừa sư phổ biết long tả có tặng hơn hơi biết của trôn của biết tôi sẽ cảm thấy ni hơn làng quảng
ต้องสลายขึ้นน้องบ้านของแก้มจำผัวเนี่ยโตสกันเตือนขึ้นเวียนเชียงอันนี้เงินบอลเงินเอาเวียนเปลี่ยนกล่องไส้แต่หน้าเงินบอลแหล่งบอลไล่เงินเอาเวียนเปลี่ยนเงินใส่ได้ทันเงินบ่าวว่าไหลฝันกลางจึงวันนี้ผัวเนี่ยลุงป่าเขาได้ยินวันเบิ้งจมก่อนผัวเนี่ยลุงจังเจ็ดคิดจังเปลี่ยนคิดไว้จันทร์นาจังเด็ดผ้าจังเปลี่ยนผ้าผู้หญิงอุ่นกิ้งของเรือจังเด็ดเสือจังเปลี่ยนเสือลุงอุ่นย้ำหนาวผัวเนี่ยลุงจังเจ็ดสาวแก๊งสาวจังเปลี่ยนผัวเนี่ยดีเจืองเชื่อกันเดือนจะมีคืนสูงโป้นหังถึงนี้ของผัวเนี่ยลุงจังหงของจังไม่เงินได้ปีก็หนังปีนี้จังเลยเพื่อนใส่จังแต่มือหนังบอโซมือหนังช่างอะไรมือดีเว้นจันมือสั่นเว้นแจ๊บมือแลเป็นดีปีวันมาขึ้นจังไหนล้าขึ้นมานอนด่าก้อนขึ้นมาสูขึ้นมาสู้เอาหังขึ้นมานั่งเอาของเห็นเงินก็ไหลมาเห็นเงินก็สอบว่าไหลเจ้าเห็นเงินก็เอาว่าไหลพันมากกองไปกาที่ไหลเงินไปขายที่ไหลเงินมาไหลขอไปขายไหลโล่งหังถุงมากกองเตน่าอันนี้ก็วันนี้ก้อนเสมือนเสื้อซุ่มคอยก่อซื้อต้องมาโจชิดชูชินบุรีสลายสำนักเชื่อมหัวไม่ลงป่ามีความมาป้าบานกูเอ็นกอดเมียเอ็นมรดกบ้านเขาส่งชุดกระดาษปีไหนนอกไหลเอ็นกันเพื่อให้ขีปากกอซบเรือบ้านกันแม่ตุ่มประตูทั้งหมดเจ้ามันมาหลังสูงหัวไม่ลงป่ามีปากกอเดือดสันไหลเดือดสันเซนอาวันมันยื่นหงต่องลาวกาวต่องม้ออ๋อเปิดดีปีมาเดือดสันไหลตัวด้านไฟใจก็สิไหลลายคายใดหังนี่ดีไหลหงต่องลาวกาวต่องม้อนอวันมันขั้นปนังต้องบินเนื้อสมัยสมัยปอแม่เต็งข่าวเต็งสิบเน่Xin được chân thành cảm ơn quý vị rất là nhiều. Đặc biệt bây giờ chúng ta được lắng nghe chị Minh Thích thay mặt cho đại gia đình nói lời cảm ơn bằng tiếng Thái phải không ạ? Một lần nữa cho phép ban tổ chức nuôi xin được thay mặt cho gia đình của chú Tiến Đinh xin được chân thành cảm ơn quý vị rất là nhiều. Kính chúc toàn thể quý vị chúng ta luôn luôn sức khỏe, may mắn, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống của mình. Một lần xin được cảm ơn rất là nhiều. Tiếp tục chương trình ban tổ chức chúng tôi muốn nhắc đến những món quà yêu quý của các con các cháu sẽ được tặng lên cô chú trong buổi trưa ngày hôm nay. Đầu tiên món quà của vợ chồng con Vinh phải không ạ sẽ trao tặng những món quà đầy yêu quý cho bố mẹ mình trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời và tiếp theo cũng xin được trân trọng kính mời vợ chồng con gái Dung sẽ lên sân khấu để gửi tặng những cái tình cảm của mình. Xin được trân trọng kính mời ạ. Xin mời em về bờ quan khẩu chúc màu ấy ngay trong mà được điều chống miของđá đường sườn chống miของขาđôngของhầyมีแต่เงินปลอนของไปเงินประดับของจอยขายหอยอันเห็นเงินเขาถ้าได้เงินเฉียนใบมันเงินปั้นอันบ่อยเงินน้อยบาใบสิบใบเศร้าก็ต่างไหนเอ็นใบเจ็ดกินน้ำมีดีเลยใบกงอะไรเอ็นเดียงดูเต่าเดียงสึกจุnhớพ่อแม่คนแรกมาตั้งsân khấu nơiสมัยเอ็นพ่อแม่nơi và tới đây quý vị chúng ta sẽ cùng nhau vang lên những tràng pháo thật lớn dành cho đại gia đình chúng tôi đi nào được không ạ quý vị ơi. Xin cảm ơn quý vị rất là nhiều. Xin mời đại gia đình chúng ta sẽ chụp một kiểu ảnh và sau đây thì ban tổ chức xin được trân trọng kính mời cô chú chúng ta sẽ cùng tiến lên để cắt ra những cái chiếc bánh để chính thức khai tiệc ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa toàn thể quý thân mến, chúng ta đang chứng kiến những phút giây rất là tuyệt vời của đại gia đình và cô chú Tiến Đinh. Và đến giờ phút này thì ban tổ chức chúng tôi cũng đã cảm nhận rõ được những cái tình cảm thân thương của toàn thể quý vị rồi. Sau đây thì ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị anh chị khách quý chúng ta sẽ cùng nhau rót đầy ly rượu của mình trên bàn tiệc lên để chúng ta sẽ cùng nhau khai tiệc và cùng nhau nâng chén đồng khởi cùng toàn thể đại gia đình chúng tôi nha quý vị nha. Một lần xin được trân trọng kính mời ạ. Rất là tuyệt vời Thành Hòa, chúng ta được chứng kiến những giây phút rất là hạnh phúc. Và toàn thể quý vị chúng ta để nổ ra một trong những thân lớn trị giá 1 tỷ đồng đúng không ạ quý vị ơi? Xin cảm ơn quý vị rất là nhiều. Xin được trân trọng kính mời bạn Vinh Thành Hòa sẽ dâng lên những cái chén rượu sự ngọt ngào nhất trong buổi trưa ngày hôm nay để chúng ta sẽ cùng nhau uống đồng khởi cùng toàn thể quý vị các khách quý ở đây. Xin được trân trọng kính mời các bác các anh các chị, chúng ta trưởng mâm, chúng ta là phó mâm, chúng ta sẽ cùng nhau rót đầy ly rượu của mình trên bàn tiệc lên và dơ cao chén rượu của mình lên được không ạ quý vị ơi? Xin mời em pa mẹ tất cả tay xin ơi. Mình đi bàn tổ chức sông lối sông làn nghĩa muốn vâng trong toàn ở phường miền Đông bản nơi nóm trong dây trăm duyên anh dệt lẩy là ngân bái khăn trăm nưng hay là cho tí chột mới chào sẽ tô sóng vàng mới số này em tô sóng nồi sẽ làm mấy kỷ lục còn cảm ơn vâng trong toàn đầu em vào phường miền Đông bản
coi ảo còn hin chén lẩu tem bọc măng ban tổ chức xung đôi xung làm chi mấy cái lẩu cho có biết không phải lẩu chén lon khòng canh lẩu chén lành chén lai mương mùi lẩu má quẩy trong hơn má hải hòm đâu xung này em bom lên ơi. Và ta để ơi, chúng ta đã chuẩn bị cho những chén rượu thật đầy chưa? Và giơ cao chén rượu của mình lên và cùng nhau cùng thành tâm 1 2 3 xô, 1 2 3 xô và 1 2 3 chúc mừng tân gia đại cát nha quý vị nhá. Quý vị ơi, quý vị ơi, sao quý vị chúng ta có vẻ là hô hơi bé một tí, chúng ta sẽ hô thật to đấy đúng không ạ? Các chị ở phía bên kia chúng ta hô thật to đấy đúng không ạ quý vị ơi? Quý vị ơi, cả nhà mình ơi, 1 2 3 2 3 2 3 chúc mừng tân gia đại cát. Vâng ạ, xin mời đại gia đình chúng ta. Vâng ạ, xin tất cả trân trọng kính mời toàn thể quý vị. Vâng ạ. Học khăn nước con nào khăn nước ý ai nữa giật kiến ông đi lại nữa nhưng lại trái săn nữa. Đúng rồi, kính thưa toàn thể quý thân mến, màn uống rượu vừa rồi cũng đã khép lại cái chương trình buổi lễ